nguồn thanh niên.vn, ngày 24 tháng 9. Văn phòng Chính phủ đã có văn bản thông báo ý kiến của Thủ tướng Phạm Minh Chính về việc yêu cầu Bộ Thông tin và Truyền thông khẩn trương thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Chính phủ trước đó về việc sớm nhất phải có một ứng dụng chính thức duy nhất, thuận tiện cho người dân sử dụng, đáp ứng được yêu cầu về thông tin, dữ liệu phục vụ công tác phòng chống dịch. Thủ tướng giao Bộ Thông tin và Truyền thông chủ trì, phối hợp với Bộ Y tế, Bộ Công an và các cơ quan liên quan nghiên cứu kỹ và thống nhất dùng chung một app cho nhân dân, trong đó quy định rõ, người có app xanh được di chuyển, người có app vàng hạn chế di chuyển. Người có app đỏ thì không được di chuyển ở nhà. Theo đó, Bộ Thông tin và Truyền thông cần thống nhất với Bộ Công an. Bộ Y tế chỉ đạo phát triển một ứng dụng chính thức của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 để người dân sử dụng thuận tiện, tạm gọi là ứng dụng phòng chống COVID PC COVID. Rồi, hai tất cả các bạn ha. Thì chắc có lẽ không ít các bạn biết được cái thông tin ở đâu đó. Thì sau ngày 24 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ có yêu cầu ra một cái ứng dụng phòng chống Covid có tên gọi là PC Covid. Ứng dụng này sẽ thống nhất tất cả các ứng dụng trước đây như sổ sức khỏe y tế điện tử, Bluezone, VNeID. Tuy nhiên thì sau khi tải, cài đặt và đăng nhập thì có lẽ chắc không ít các bạn lại không rõ cái cách điền thông tin như thế nào, cái cách sử dụng ứng dụng này như thế nào và nó hoạt động ra sao. Thì mình cũng như các bạn vậy. Thì khi mới tại về mình cũng không có rõ những vấn đề này. Thì nhưng sau một thời gian mình đã nghiên cứu và tìm hiểu thì hôm nay mình sẽ chia sẻ đến các bạn cái cách sử dụng ứng dụng PC Covid một cách chi tiết và cụ thể. Và cái phần cuối cùng là cái phần quan trọng nhất. Thì sau khi các bạn xem xong hết cái video này thì bạn sẽ chắc chắn sẽ nắm rõ cách sử dụng của ứng dụng và hiểu được cái quy trình hoạt động của ứng dụng một cách rõ ràng hơn. Là mời các bạn theo dõi video. Tất cả các bạn ha, rồi hôm nay mình sẽ chia sẻ các bạn cái cách sử dụng cái ứng dụng PC Covid các bạn ha. Rồi trước tiên các bạn nào sử dụng điện thoại Android thì mình phải kéo xuống ha, mình mở cái Bluetooth vị lên ha. Rồi đó, còn ai có wifi thì mình sử dụng wifi ha, còn không wifi thì sử dụng dữ liệu di động 3G ha bạn ha. Rồi còn đối với ai sử dụng điện thoại iPhone á, thì mình cũng làm tương tự ha, mở cái Bluetooth lại định vị lên ha bạn ha, để mất công chút khỏi mất công ứng dụng khi mình mở lên nó hỏi nó cũng vậy à. Rồi đầu tiên mình mở vào ứng dụng PC Covid ha. Rồi bạn chờ xíu nó khởi động lên ha. Thì đây bật Bluetooth nè, tại cái Bluetooth này bật sao mà chưa lên. Rồi ok. Rồi thì khi mà vào màn hình thì bạn sẽ có, sau khi cái video trước thì mình đã chia sẻ các bạn cách tải, cài đặt và đăng nhập vào rồi ha. Rồi tiếp theo khi mà bạn đăng nhập vào thì bạn sẽ có cái màn hình như vậy. Thì đầu tiên cái mục đó là mục quản lý QR ha. Rồi mình mở lên. Rồi thì ở đây nó có hai thông tin, một cái là QR cá nhân, cái hai là QR địa điểm ha. Rồi đầu tiên bạn cứ click vào cái tạo mã QR cá nhân đi. Tích vào tạo mã QR cá nhân thì những thông tin nó sẽ kể chứ không. Đầu tiên chúng ta sẽ khai báo về cái thông tin ha. Đó, thông tin người khai, ví dụ như họ tên, mình họ tên gì thì mình điền vào nha. Bạn nhớ ghi là chữ in hoa nha bạn nha. Đó, ghi bằng in hoa hết luôn. Rồi tiếp theo là chứng minh nhân dân hoặc là thẻ căn cước ha. Đó, còn mình có thông tin mình điền vào. Ai có chứng minh nhân dân thì điền số chứng minh nhân dân, còn có số căn cước thì điền số căn cước. Rồi tiếp theo với mục số bảo hiểm y tế. Số bảo hiểm y tế thì nếu các bạn biết cái số bảo hiểm y tế thì điền vào, còn không biết thì thôi mình không điền. Rồi không sao. Rồi tiếp theo là cái ngày tháng năm sinh ha, mình sinh ngày mấy tháng mấy thì mình điền vào. Đó, ngày mấy tháng mấy mình điền vào ha. Đó mình điền vào. Rồi năm sinh mình năm mấy rồi mình điền vào các bạn ha. Rồi tiếp theo về giới tính mình nam hay nữ hay là giới tính khác. Nếu mình không phải nam không phải nữ thì mình cứ điền giới tính khác tự nhiên không sao nha. Rồi ok bạn, nhưng mà nhớ điền giới tính khác rồi là mấy cái mục kia là mấy cái ứng dụng kia hay là mấy thông tin khác mà cũng điền giới tính khác luôn nha bạn. Đó rồi không, cái này mình nói vui thôi nha. Rồi chứ thường trên cái căn cước với căn cước hay gì đó hình như mình nhớ là nó có cái mục lúc mà khai báo người ta có mục giới tính nữa. Đó rồi ok bạn. Rồi tiếp theo là số điện thoại ha. Số điện thoại thì bạn nhập số điện thoại vào nha, không được để trống số điện thoại nha. Nhớ cái số điện thoại nào mà bạn đã đăng ký khi bạn đi tiêm chủng á thì bạn nhập đúng số điện thoại đó nha bạn nha. Rồi
mình có email thì mình sẽ điền email vào. Rồi tiếp theo ha, rồi mình quốc tịch Việt Nam, quốc tịch gì thì mình điền quốc tịch Việt Nam ha, mình điền vào ha. Còn người nào nước ngoài hay gì đó mình cứ điền quốc tịch nước gì đó thì cứ điền vào ha bạn ha. Rồi tiếp theo thông tin địa chỉ liên lạc, thì ví dụ mình hiện tại mình đang ở đâu thì mình cứ điền thông tin đó ha bạn ha. Ví dụ tôi đang ở thành phố Hồ Chí Minh thì mình điền thành phố Hồ Chí Minh hay không. Rồi phường gì, mình đang ở phường Trường Thọ, mình ở phường Trường Thọ. Rồi mình ghi địa chỉ, số nhà, mình ghi ví dụ địa chỉ mình ở số mấy, đường gì, rồi khu phố mình khu phố mấy, rồi mình tổ gì. Rồi đó là 4 thông tin đó ha. Rồi sau đó bằng điền đầy đủ ha. Ví dụ mình ở số 2, ví dụ như đường số 5, khu phố 6, ví dụ như tổ 4 ví dụ vậy. Rồi mình điền vào, thì sau khi mình điền vào mình bấm nút lưu lại, kịch rồi xong ha bạn ha. Rồi ok bạn. Thì sau khi lưu lại chúng ta sẽ người ta sẽ có một cái mã QR này. Thì ý nghĩa của mã này là nó có tác dụng gì? Thì cái mã này là khi bạn đi đến một cái nơi nào đó, hay là một cái cơ quan nào đó, người ta yêu cầu cung cấp cái thông tin cá nhân mình, thì mình có thể là mình mở cái mã lên, người ta sẽ quét thông tin đó. Thì khi mà cái máy quét người ta nó cập nhật về cái hệ thống, người ta sẽ có được cái thông tin bạn đến một cái nơi nào đó, và xác nhận người ta khi mà có thông tin vấn đề về cái bệnh dịch hay gì đó thì người ta sẽ biết bạn là người ở đâu như thế nào đó, cái thông tin cá nhân của bạn người ta có thể liên hệ đến bạn, người ta thông báo hay gì đó vân vân. Đó là cái ý nghĩa về cái QR code của QR code cá nhân. Rồi tiếp theo là mình sẽ đến cái QR địa điểm ha. Thì cái tạo cái QR địa điểm này mình có thể là mình tạo, ví dụ mình có thể là bấm vô tạo mã QR địa điểm đây. Thì QR địa điểm này thì tạo mình có thể là ví dụ mình đặt đầu tiên là cái mục là đặt tên địa điểm. Ví dụ đặt tên địa điểm, ví dụ nhà riêng đi, ví dụ mình đang ở nhà riêng mình ghi nhà riêng ví dụ vậy. Rồi còn nếu ví dụ bạn ở ví dụ như một cái hiện tại mình đang ở một cái nhà mình là một cái xưởng ví dụ như xưởng may đi đó, ví dụ xưởng may thành công hay gì đó vân vân. Đó thì mình điền vô ha, mình hiện tại là đang ở xưởng may thành công ví dụ vậy vân vân. Ví dụ có nhiều lúc có nhiều bạn đang ở nhà trọ thì có thể ghi nhà trọ cũng được đó, nhà trọ đó, một nhà trọ đó vân vân. Đó là cái địa điểm của mình ha bạn ha. Còn mình ví dụ mình ở nhà riêng thì mình ghi nhà riêng ví dụ vậy đó. Rồi mình có thể tạo rất nhiều địa chỉ. Ví dụ nếu mà trường hợp ví dụ như ở đâu đó mình ở 2 nơi thì mình có thể làm tạo hai cái mã QR địa điểm luôn vẫn được ha bạn ha. Rồi tiếp theo mình nhà riêng ví dụ vậy đi. Rồi địa điểm ngay cái địa điểm ở nhà đó là ở đâu, ví dụ địa điểm nhà mình hiện tại nhà riêng mình ở thành phố Hồ Chí Minh ví dụ vậy. Rồi mình ở quận gì đây, ví dụ mình ở quận Thủ Đức, là hiện nay cái quận Thủ Đức được đổi tên là thành phố Thủ Đức ha bạn ha. Mình điền vào thành phố Thủ Đức. Rồi thành phố Thủ Đức này thuộc phường gì, thì mình đang phường ở Trường Thọ ví dụ đi. Rồi bắt đầu mình mới ghi cái địa chỉ chính xác vào cái mục này ha. Rồi ví dụ nhà, tổ dân phố đó. Nói chung là nhiều lúc nó ghi mình cái thấy nó không thống nhất, do đó thì thôi mình cứ điều chỉnh cho nó đúng giống như cái thông tin cá nhân vậy đó. Bây giờ ghi cho rõ thôi, ví dụ như số, ví dụ mình ở số 2 đi ví dụ vậy. Ví dụ như đường ví dụ như đường 5 đi đó, số 2 ví dụ đường 5 đó. Đó ví dụ như tổ gì, tại ở trên mình đã có phường rồi, mình nghĩ chắc không cần ghi phường nữa đâu, mình ghi khu phố rồi được rồi. Đó ví dụ mình ở khu phố đó, ví dụ như mình ở thành phố của mình là khu phố ha, của bạn ấp thôn xóm xã gì đó bạn cứ ghi ra ha. Rồi mình ở tổ 5 đó ví dụ vậy, ví dụ tổ 6 đi ví dụ vậy đó. Đó thông tin cụ thể ha. Rồi thì họ tên người đăng ký, ví dụ mình tên gì mình đăng ký, mình ghi tên vào, mình là người đăng ký, mình tên gì đó ví dụ. Rồi ví dụ đó người đăng ký ok bạn ha. Mình tên Long, mình ghi họ tên, mình đăng ký ra. Thì sau khi tạo mã QR, mình bấm nút tạo mã QR bạn ha. Thì sau khi tạo mã xong thì mình sẽ có cái đây đó, cái mã địa chỉ nhà của mình đó. Đó ví dụ khi mà mình đi ra đường, mình đi đến một cái chốt kiểm dịch nào đó hay là mình đi đến một cái cơ quan địa phương nào đó, người ta yêu cầu mình cung cấp thông tin cá nhân hay là cái thông tin địa chỉ của mình, cái nơi ở mình đâu,
thì thay vì mình phải ghi giấy ghi tờ rồi rất là phức tạp nhanh, người ta thường khi mà người ta cần cung cấp những thông tin, ví dụ những cá nhân gì thường người ta sẽ có một cái máy người ta quét để người ta lưu cái thông tin về hệ thống, ví dụ như vậy. Tại vì cái BC sau ngày 24 tháng 9 này thì cái BC Code này là sau khi mà được hoàn thành thì triển khai nó được ổn định thì hầu hết tất cả người dân đều sử dụng cái ứng dụng này thay thế cho tất cả các ứng dụng khác. Do đó thì bạn đi đâu thì cái ứng dụng này cũng sẽ đều được cái mã hóa đều đồng bộ như nhau hết. Ví dụ như khi đến một cái cơ quan nào đó thì người ta sẽ có một cái máy quét, người ta có thể là nó cũng đồng bộ với lại cái hệ thống này. Chỉ cần người ta yêu cầu bạn cung cấp thông tin địa chỉ nơi ở bạn, thì tất nhiên thì khi đó các bạn không cần phải cầm tờ giấy, bạn ngồi ghi tay nó rất là mất công phức tạp. Do đó chỉ cần người ta cầm một cái quét, người ta quét kịch vào cái mã code của bạn là xong, đơn giản. Hay là bạn đi qua một cái chốt kiểm dịch nào đó, người ta cần biết bạn đâu, lỡ khi bạn bị mắc bệnh hay như nào đó thì sao, thì người ta cần có những cái thông tin phản hồi hay là liên lạc với bạn ngay lập tức để ngăn chặn, biết được bạn ở đâu, ngăn chặn bạn đi tiếp xúc với khu vực khác nữa. Rồi tới đây các bạn ok ha, mình đã chia sẻ các bạn về cái QR cá nhân và QR địa điểm ha. Giờ chúng ta sẽ qua tiếp cái phần khác ha bạn ha. Rồi tiếp theo mình chuyển qua mục khai báo y tế các bạn ha. Rồi mình lít vô lít vô khai báo y tế. Rồi mình lít vào khai báo y tế tiếp ha. Rồi ok các bạn. Rồi trước tiên mình sẽ chia sẻ các bạn cái cách để mình điền cái thông tin khai báo y tế như thế nào ha. Rồi tiếp theo về mục lít vào tiếp khai báo y tế ha. Rồi mình sẽ chuyển sang mục khai báo y tế. Rồi thì sau khi bạn điền cái thông tin cá nhân á, hồi nãy mình đã điền thông tin cá nhân á, thì bạn lít thấy cái mục chi tiết đúng không ạ? Mình sẽ lít mục chi tiết, mình chỗ xuống. Rồi thì khi bạn điền rồi thì qua một khai báo y tế thì những mục thông tin cá nhân mình nó sẽ tự cập nhật và điền vào ha bạn ha. Thì bạn chỉ việc lít xuống, lít chi tiết các bạn coi sơ thôi, coi là thứ nhất là bạn ghi họ tên đầy đủ đúng hay chưa. Nè thấy không, cái họ tên là mình quên ghi dấu này, thấy chưa đó, mình quên bỏ dấu phải không, đó mình ghi sai về cái họ tên này không. Đó bây giờ mình sửa lại, đó thấy chưa, đó mình sửa lại thấy không. Rồi đó mình sửa dấu lại. Tuy nhiên bạn nhìn thấy bạn ghi đúng vậy, tôi lúc cái cập nhật lại cái là bạn nhìn lại bạn thấy bạn sai liền à. Đó sửa lại cho nó đúng cái họ tên dấu nào ha, đó nó mới đúng ha. Rồi tiếp theo bạn kiểm tra coi chứng minh nhân dân, số căn cước mình có đúng hay chưa. Rồi ngày tháng năm sinh, coi kiểm tra ngày tháng năm sinh mình có đúng chưa, ngày tháng năm sinh đúng hay chưa. Rồi tiếp theo là giới tính ha. Ok bạn, giới tính nam hay nữ gì đó đúng hay chưa. Ok, nếu đúng thì mình bấm nút gọn lên. Rồi đó thì vậy thôi. Rồi mình sẽ chuyển qua cái mục, ví dụ mình đọc là tiếp thông tin là trong vòng 14 ngày qua anh chị có đến tỉnh thành phố nào hay không, có đi nhiều nơi hay không. Nếu mà bạn có thì bạn sẽ ghi có ha bạn ha. Đó thì ví dụ đi, mình nói ví dụ đi, mình đi từ hôm qua đi, mình đi từ thành phố Hồ Chí Minh, cái nơi mình ở nè. Đó thì khi bạn click qua thì cái nơi bạn ở, cái địa chỉ bạn, cái nơi bạn đang ở thì nó sẽ điền thông tin cho bạn sẵn luôn ha. Đó còn cái thời gian đi nè, đó bạn sẽ điền vào ngày hôm qua là ngày 3 đây. Đó ngày 3 tôi có đi qua bên Bình Dương đi. Đó rồi tiếp theo là cái nơi đến, nó điền sẵn thông tin, bạn chỉ ngó sơ thông tin coi điền đúng hay không thôi. Rồi nơi đến, bạn ở đến thì cũng là bạn đi cũng trong ngày hôm qua bạn đến thôi. Rồi tỉnh đi tỉnh gì đó, tỉnh hôm qua bạn đến, ví dụ như tỉnh Bình Dương đi, bạn điền Bình Dương vô. Rồi tiếp theo là quận huyện, ở đây ví dụ như thành phố Thủ Dầu Một đi ha. Rồi phường bên đó là phường gì, phường Phú Lợi. Rồi ví dụ bạn đi đến ví dụ như số 28 Cách Mạng tháng 8 đi ha, Cách Mạng tháng 8 ha. Đó ok, đó rồi ok. Đó thì bạn cứ khai báo như vậy thôi, thực tế thôi. Đó rồi nếu mà bạn đi thêm nhiều nơi nữa, bạn list thêm thì đó bạn thấy không, đó ngay cái địa chỉ nó có rõ ràng đây, nó có ghi nhận đây ngày 3 tháng 10 đó cập nhật, đi từ số 2 đường, rồi đi tới số 2 đường Trường Thọ gì đó, thành phố Đức. Rồi bạn đi tới là đến là 28 Cách Mạng tháng 8, phường Phú Lợi, Thủ Dầu Một, Bình Dương. Đó ví dụ vậy, đó là vậy. Rồi thì mình thẳng đây mình chia sẻ về cái ý nghĩa của khai báo y tế luôn. Thì cái việc khai báo y tế này nó rất là quan trọng ha bạn ha. Tại vì khi bạn khai báo như vậy nó rất là tốt. Ví dụ như ví dụ mình ở đây bình thường đi, tuy nhiên mình đi đến cái khu vực đó thì trước thời điểm mình đi thì hiện tại khu vực đó là một cái vùng xanh,
không có gì hết. Nhưng tuy nhiên cái thời điểm mình đến á, thì nó đã bị âm ỉ trong đó rồi, thì vô tình bạn cái thời điểm bạn đến là nó đã bộc phát rồi, thì do đó vô tình bạn đi vào vùng đỏ đó, bạn tiếp xúc với rất nhiều người trong đó, tuy nhiên bạn không có biết đó, bạn không biết đúng không ạ? Tuy nhiên tại vì do có hệ thống này thì tất cả những cái vùng người ta đã khai báo lên hệ thống hết, thì người ta biết cái vùng đó là vùng đỏ, là cái vùng có rất nhiều người bị nhiễm bệnh đó. Thì vô tình bạn đi đến cái nơi đó, thì bạn đi đến nơi đó thì bạn không biết, bạn đi về vẫn bình thường. Tuy nhiên thì khi bạn có khai báo y tế, bạn đến nơi đó thì trên hệ thống người ta sẽ cập nhật, người ta biết được cái thông tin cái đây đó có cái vùng đỏ, nhưng có người đã đi đến cái nơi đó, người ta sẽ check lại cái thông tin của bạn. Ta nhìn thấy cái thông tin của bạn đã điền đây đi từ cái địa chỉ là từ số 2 đường 4 gì đó ở phường Trường Thọ, đi đến nơi đó thì lúc đó lập tức người ta sẽ tra cứu lại thông tin của bạn ở đâu. Người ta đã liên hệ trực tiếp với bạn rằng bạn ơi, bạn đã đi hôm qua bạn đã đi đến một cái vùng đỏ rất nguy hiểm, do đó thì chúng tôi là bên bộ phận y tế sẽ hỗ trợ bạn để test cái sức khỏe cho bạn đó. Nếu mà có thì người ta sẽ hỗ trợ bạn cấp thời liền, còn hơn nếu mà dụ như bạn không biết, bạn im lìm luôn, bạn không hay báo gì hết, khi tới đó thì bạn đi về tới 5-7 bữa sốt ho, bạn cứ nghĩ tôi chích ngừa rồi, tôi bị sốt bình thường thôi, bạn nghĩ bạn sốt ho bình thường do bạn âm ỉ. Do đó khi mà bạn phát hiện nó lại nặng quá rồi thì vấn đề nó lại không kịp. Tuy nhiên cái đó là chỉ là mang tính cái chất cá nhân thôi nha bạn, cá nhân thôi. Tuy nhiên nếu mà trường hợp bạn không biết, bạn lại đi về sớm, bạn lại tiếp xúc với người A, tiếp xúc người B, tiếp xúc với người D, tiếp xúc người này, bạn tiếp xúc người tùm lum người hết, thì dẫn đến bạn thì sao bạn? Thì có phải là bạn vô tình bạn đã từ cái việc mà bạn đem một chứng bệnh, cái bệnh từ cái vùng đỏ đó đi về nhà rồi bạn lây cho tất cả các người trong vực. Thì chỉ một mình bạn không nói, tuy nhiên thì cả xã hội luôn, tất cả mọi người đều làm như vậy, thì dẫn đến chúng ta trở thành một đại dịch rất là lớn, rất là nguy hiểm các bạn. Do đó cái việc khai báo y tế là cái việc cực kỳ quan trọng nha bạn nha. Với lại cái hai là cái ý nghĩa khai báo y tế, thì sau khi bạn khai báo y tế thì bạn cũng sẽ có một cái mã code. Tuy nhiên thì đến đó, ví dụ bạn đến một khu đó thì bạn phải khai báo y tế, thì người ta sau khi người ta check cái mã code của bạn thì người ta mới sau khi bạn khai báo y tế đầy đủ thì người ta mới bắt đầu mới cho bạn đi vào khu vực đó nha. Đó, khai báo y tế thì nó cũng có ý nghĩa là như vậy nữa. Còn nói chung là cũng nó còn nhiều vấn đề khác nữa, thì nói chung mình cũng chia sẻ chung để các bạn có thể là nắm sơ về cái ý nghĩa của khai báo y tế là để làm gì thôi đó. Rồi nếu mình không có vấn đề gì thì không đi đâu thì mình bấm không ha bạn ha. Rồi tiếp theo thì trong vòng 14 ngày qua thì anh chị có cảm thấy biểu hiện sốt ho gì không? Thì bạn có cảm thấy cái biểu hiện gì thì bạn cảm thấy tiện tôi chích thuốc về, hay là tôi thấy gì đó, tôi có cảm giác gì đó ớn lạnh gì đó vân vân, thì bạn cứ khai báo bình thường thôi, thì có thể người ta sẽ hỗ trợ, ta tư vấn cho bạn thôi, người ta phản hồi thông tin cho bạn thôi đó. Còn nếu không có thì mình bấm không thôi, đơn giản thôi. Còn tiếp theo đó là trong vòng 14 ngày qua thì anh chị có tiếp xúc với người mắc bệnh hoặc nghi ngờ mắc bệnh Covid-19 hay không? Đó, mình có tiếp xúc với người mình nghi ngờ mắc bệnh thì mình ghi có, còn không mình ghi không. Đó. Còn hoặc là mình tiếp xúc với người nước ngoài, ví dụ cái người từ nước khác, cái nước có bệnh, vậy ngay là nước nào cũng có bệnh hết đó. Ví dụ mình đi Campuchia là vân vân, hay là Mỹ gì đó vân vân. Đó, vậy thì mình có thì mình ghi có, còn không mình ghi không. Đó. Còn tiếp theo là bạn có tiếp xúc với người có biểu hiện ho sốt thì không? Ví dụ như ở xóm mình vô tình có một cái bà kia, bà nói chuyện mình nhưng mà bà ho sốt hoài không biết tại sao. Đó thì cái này là một cái điều mà chúng ta cũng phải cần khai báo giùm người ta. Tuy nhiên lúc người ta có sợ quá không biết, tuy nhiên thì người ta lớn tuổi con sợ người ta không biết, nhưng tuy nhiên mình cũng là người tiếp xúc gần ở đó, mình cũng thể là cảnh báo đến người ta, hoặc là khai báo giùm người ta để có những cái cơ quan người ta cảnh báo hoặc là hỗ trợ ha bạn ha. Này nó rất tốt thôi. Khai báo y tế theo các bạn không biết đánh giá như nào, nhưng đối với mình hiểu được cái khai báo y tế là cực kỳ quan trọng các bạn, cực kỳ ý nghĩa luôn các bạn. Đó. Rồi sau khi bạn khai báo y tế xong, bạn bấm nút gửi tờ khai các bạn ha. Đó, gửi tờ khai. Thì lúc đó thì cái hệ thống đó nó sẽ cập nhật tại vì mình gửi rồi chứ mình không có gửi nữa, mình bấm dừng khai các bạn ha. Đó, mình chỉ chia sẻ bạn thôi. Đây thì tiếp theo đó là cái mã code, QR code sau khi bạn khai báo y tế không là bạn nó có bấm bạn có lịch sử nè, bạn có lịch sử dịch tễ nó có ghi nè. Đó, nó có ghi rõ ràng, ví dụ khai báo y tế ngày mấy. Đó, ngày mấy ở đây, chi tiết rõ ràng ở đây. Đó, đầy đủ các bạn ha.
Đó là mình khai ngày nào là nó có ghi cập nhật trên hệ thống các bạn ha. Đó là tự mình khai báo đó. Đó, và là cái mã code này, cái mã code khai báo y tế thì nó cũng có ý nghĩa là ví dụ như khi bạn đi tới, bạn lưu thông tới một cái nơi nào đó, người ta có thể người ta là yêu cầu bạn phải không biết là bạn khai báo y tế chưa, thì người ta có thể là người ta thông thường đó, thì nếu bạn không có cái mã như trên app này thì bạn phải có một tờ giấy, bạn phải khai trong một cái tờ giấy đó, bạn cầm theo tờ giấy đó. Khi mà đi qua chốt bạn phải đưa cái tờ giấy cho người ta kiểm tra bạn đã khai báo y tế chưa, ví dụ vậy. Đó thì nó rất mất công, hoặc là nếu bạn không có tờ giấy, người ta phải đưa vào tờ giấy, bạn ghi thông tin vô, bạn khai báo y tế xong bắt đầu để người ta biết bạn ở đâu như thế nào đó. Rồi nó rất mất thời gian các bạn ơi. Thì sau khi bạn khai báo y tế không, nó có cái mã code rồi, chỉ cần đi đến cái nơi đó, người ta hỏi bạn, họ yêu cầu cái mã khai báo y tế, bạn chỉ cần đưa cái mã khai báo y tế ra, thì đây người ta quét cái là xong rồi, bạn có thể là đi qua cái nơi cái nơi kiểm dịch, hay là cái nơi cái chốt đó không, cái chốt lưu thông đó, ví dụ vậy đó. Rồi về ý nghĩa khai báo y tế là như vậy ha bạn ha. Rồi mục tiếp theo mình phải khai báo ha, cái này là cái khai báo di chuyển nội địa ha. Cái này cũng rất quan trọng các bạn nha. Có nghĩa là bạn đi đến một nơi nào đó, hay là trước mình cần phải khai báo cái thông tin này nha các bạn. Đó, ví dụ mình nói, ví dụ trường hợp ví dụ như bạn về quê đi, đây rồi click vào khai báo di chuyển nội địa ha. Ví dụ mình về quê rồi đó, mình về quê, bạn chờ xíu đi ha, mình phải khai báo mình di chuyển vào ha. Rồi ví dụ mình về quê, mình đi bằng xe gì, xe cá nhân thì mình điền xe cá nhân, thì xe cá nhân mình điền số hiệu biển số xe mình vô, ví dụ vậy. Hoặc là mình đi xe khách, mình điền số xe khách vô, đây mình điền xe khách ha. Rồi ví dụ như mình đi xe gì đó, biển số hiệu ví dụ như là 51G, ví dụ vậy, 04033 đi, ví dụ vậy. Rồi thì rồi số ghế, ví dụ mình ngồi ghế số 10 đi đó, số 10 điền vào ha. Ngày khởi hành là cái ngày mà mình hiện tại là mình sẽ khởi hành, và mình khai báo ngay ngày đó luôn các bạn ha. Đó là hôm nay ha, bạn đi ngày hôm nay, bạn khai báo ngày hôm nay luôn. Ví dụ hôm nay ngày 4 là bắt đầu mình đi nè. Đó, bắt đầu mình nơi phương tiện đi. Ví dụ cái xe này ở đâu, ví dụ cái xe này nó thuộc bến xe miền Tây, thuộc thành phố Hồ Chí Minh, mình điền vào. Đầu tiên là tỉnh thành thành phố Hồ Chí Minh, rồi đi bến xe miền Tây, ví dụ vậy. Rồi tiếp theo là nơi phương tiện đến, ví dụ mình nơi cái xe này đến, ví dụ là đến đi về Tiền Giang đi, vô Tiền Giang cho gần, dễ ví dụ ha. Bây giờ Tiền Giang, rồi Tiền Giang, đi Tiền Giang vô. Rồi nơi đến của xe này đó, cái xe này sẽ thể đến ví dụ như là bến xe Cái Bè, hay là bến xe Gò Công Tây đó. Ví dụ như xe này đi đến bến xe Tiền Giang luôn, thì mình tìm bến xe Tiền Giang, đây bến xe Tiền Giang luôn rồi ha. Rồi tiếp theo ha, cái mục đó là cái mục nơi cái người khai đến ha. Đó, có nghĩa là ví dụ như mình nói, ví dụ như mình đi đến là ví dụ như là ở tại cái nơi đến này á, thì ví dụ mình đến luôn ngay chỗ xe là mình đến ngay bến xe Tiền Giang luôn, thì chúng ta sẽ điền cái địa chỉ của bến xe Tiền Giang vào ha bạn ha. Đó, tiếp theo là về tỉnh thành, thì bắt đầu là bây giờ là mình ghi địa chỉ cái nơi đến của mình, nơi cái nhà mình á, nơi nhà mình đang đến á. Đó, ví dụ tỉnh thành. Rồi mình ví dụ như tỉnh Tiền Giang đi. Tiền Giang nó mất tiêu rồi. Ủa, xong không thấy Tiền Giang nó tiêu rồi. Đây, Tiền Giang ví dụ vậy, đây. Rồi, quận huyện thuộc thành phố Mỹ Tho đi ha. Rồi thành phố Mỹ Tho. Rồi tiếp theo là phường xã. Ví dụ mình đến ngay chỗ phường 10 đi, hay là phường 9 gì đó vẫn được. Rồi. Rồi cái mục này như bắt đầu bị lỗi nè bạn. Hôm trước là mình có thể là vào cái mục số nhà này, mình sẽ cài đi vô vào cái địa chỉ số nhà của mình vô đây. Hôm trước là mình khai được cái mục địa chỉ số nhà này, mà hôm nay là mình bấm vô hết khai được rồi nè. Hồi nay bấm vô không được, nó bị lỗi gì đó. Đó, ví dụ như giờ số nhà là bắt đầu mình sẽ khai địa chỉ bên nhà mình nè. Ví dụ nhà mình ở này vô vào được rồi đó. Số nhà thì mình sẽ khai ví dụ như là nhà mình ở số, ví dụ như số
số 2 đường Nguyễn Trãi, ví dụ ví dụ số 2 mình cách mạng tháng 8 đi. Đó, mạng tháng 8 mình thuộc khu phố mấy. Đó thì ở dưới có khu phố thì mình có khu phố, ví dụ mình ở khu phố 3 ví dụ như vậy. Đó mình điền khu phố 3 vào. Đó, khu phố 3. Đó, rồi đây là đúng là cái địa chỉ nhà mình nơi đến nào đó. Còn ở trên ví dụ như nó thuộc nó thuộc ở trên là có địa chỉ chính xác cụ thể rồi. Đó, ok, đó là cái mình sẽ khai cái nơi đến như vậy. Thấy không? Đó là vậy. Đó. Rồi tiếp theo đó là mục là trong vòng 14 ngày qua anh chị có đi đến tỉnh thành phố nào khác hay không? Đó, nó cũng giống như cái mục khai báo y tế thôi. Đó, nếu mình ngoài cái mục đó thì mình có đi thì mình cứ khai báo ha, để họ có cái ví dụ như để hệ thống trên đó người ta sẽ nắm được thông tin. Ví dụ như vô tình mình đi những cái nơi khác nó có cái vùng dịch á, người ta sẽ thông báo trực tiếp mình và người ta xuống ngay thông báo xuống ngay cái địa phương mình luôn, để người ta hỗ trợ mình vấn đề y tế, hỗ trợ mình vấn đề theo dõi. Đó, nếu mà không có thì thôi. Còn nếu có thì bạn có thể là bạn phản ứng kịp nhanh chóng hơn và nó ngăn chặn cái việc lây lan ra cộng đồng. Vô tình như bạn đi đến vùng dịch nào đó trước 14 ngày, vô tình bạn bị nhiễm bệnh thì bạn đâu biết được đâu, tới khoảng từ 5 đến 7 ngày hay gì đó, mười mấy ngày sau bạn có thể là mười mấy ngày sau bạn mới phát hiện được. Do đó thì nó rất nguy hiểm. Do đó khi có thông tin đó người ta sẽ hoặc là cái nơi địa phương người ta sẽ dựa vào thông tin này, người ta sẽ có những cái hỗ trợ bạn trước khi bạn có thể cho bạn đến về nhà. Tuy nhiên thì có thể là bạn hạn chế ra đường hay gì đó vân vân, thì sau khi đó bạn được kiểm tra an toàn thì bạn sẽ được ra đường. Đó, ví dụ như vậy. Còn mình có đi mình ghi có, còn mình sẽ điền giống như cái việc một khai báo y tế trên đó vậy đó. Đó, thông tin mình đi đâu như nào đó mình cứ khai vào để người ta có những cái hệ thống, người ta có những cái cảnh báo để ngăn chặn kịp thời những vấn đề về việc mà dịch có thể bùng phát các bạn ha. Đó, rồi tiếp theo là trong vòng 14 ngày qua anh chị có dấu hiệu sốt, ho, khó thở, đau người hay không? Nếu có mình ghi có, còn không mình ghi không thôi. Đó. Rồi tiếp theo là anh chị tiếp xúc với ai trong vòng 14 ngày hay không? Có dấu hiệu mà tiếp xúc với những người mà có mắc bệnh Covid, nghi ngờ mắc bệnh Covid, hay là những người từ các nước có bệnh Covid hay không, hay là có dấu hiệu ho sốt gì hay không, những người mà dấu hiệu ho sốt hay không. Nếu có mình có điền có, còn không mình điền không thôi. Thấy không? Rất đơn giản, này cũng giống như khai báo y tế bạn ha. Rồi sau đó bạn bấm gửi tờ khai ha. Ok, thì sau khi gửi tờ khai xong bạn sẽ có được cái mã code này. Thì đó, cái mã code này nó rất quan trọng ha. Đó, thì cái mã code này khi bạn đi đến một nơi, bạn đi về Tiền Giang đi, thì khi đó thì trước khi bạn vào cái tỉnh Tiền Giang thì các đội mà giữ túc trực cái chỗ bảo vệ cái chỗ cái cửa vào á, thì người ta sẽ yêu cầu bạn xuất trình cái thông tin về khai báo y tế. Đó, khai báo di chuyển trên nội địa. Người ta ví dụ như nếu mà trường hợp bạn không có mã code này, bạn không có này, bạn phải lấy, người ta phải đưa một tờ giấy, bạn ngồi bạn ghi cầu nửa tiếng đồng hồ, hay nửa tiếng đồng hồ thì bạn thông bắt đầu ngồi cái giấy ghi, rồi trong quá trình tiếp xúc qua lại bạn rất là dễ mắc dịch, đúng không? Mắc nhiễm bệnh nữa, đúng không? Mà bạn lại mệt mỏi nữa, rất là phức tạp. Đó, do đó thì có cái mã code này, bạn đưa cái mã code này ra là xong, người ta lấy máy quét, ta quét cái kịch là hệ thống có thể cập nhật lên hệ thống đó đầy đủ. Đó là bạn đã khai báo đầy đủ cái thông tin y tế, thấy không? Đây rồi. Đó là vậy. Do đó thì rất là nhanh và ấy ha bạn ha. Rồi tiếp theo mình sẽ chia sẻ tiếp bạn về cái mục đó là cái mục mà bạn thấy ở mục ví dụ như là vaccine chưa có thông tin từ nền tảng tiêm chủng ha. Tại vì cái này hiện nay hệ thống nó đang điều chỉnh với cái lỗi cập nhật cái hệ thống thôi. Do đó mình đã tiêm một mũi rồi, tuy nhiên thì hệ thống nó chưa cập nhật. Mình đã tiêm 2 mũi rồi, tuy nhiên hệ thống nó chưa cập nhật lên. Do đó thì sau khi mà hệ thống nó điều chỉnh những cái lỗi này, thì ngay chỗ cái mục này, cái mục bên tay trái ngay chỗ này, thì nếu bạn đã tiêm một mũi thì sẽ hiển thị một mũi, và cái màn hình của bạn á, là được biết theo cái thông tin á, thì là nếu một mũi á, là nó sẽ hiển thị màu vàng. Đó, còn nếu mà bạn chưa mũi nào giống như màu như vậy nè, thì cái màn hình của bạn sẽ hiển thị màu đỏ hai bạn ha. Còn đối với trường hợp ví dụ như nếu mà bạn tiêm 2 mũi rồi thì cái này nó sẽ hiển thị là bên trái nè, nó hiển thị của bạn là đã tiêm 2 mũi và cái màn hình của bạn hiển thị màu xanh. Đó, thì khi mà bạn mở màn hình lên là người ta sẽ phản ứng nhanh, ta biết nhanh liền.
đó là bạn đã tiêm mấy mũi rồi đó. Còn tiếp theo đó là cái mục là bên tay phải bạn là mục đã xét nghiệm hay chưa đó. Thì cái mục xét nghiệm á, xét nghiệm có nghĩa là có thể là ví dụ như người ta yêu cầu ví dụ như bạn đi từ một cái tỉnh này sang một tỉnh khác, bạn phải có yêu cầu xét nghiệm âm tính đó, thì người ta mới cho bạn đi qua tỉnh khác, ví dụ như vậy. Thì sau khi mà có thể là bạn đi qua một cái tỉnh, đi lên bệnh viện, bất kỳ bệnh viện nào, bạn chỉ cần bạn xét nghiệm Covid thôi, bạn có kết quả âm tính hay là dương tính gì đó vân vân, thì tự nhiên cái mục bên phải này sẽ được cập nhật luôn ha. Đây các bạn, mình lít một cho bạn coi đây. Hiện tại là cái mục này là của bà xã mình, thấy không? Nó ghi mục cuối cùng bạn coi nào. Đó, đã xét nghiệm test nhanh hết hạn là âm tính ha bạn ha. Đó. Tuy nhiên cái mục này nó đã lâu rồi, từ ngày 15 tháng 9 rồi, nó đã hết hạn rồi. Thì cái mục xét nghiệm này bạn có một thời hạn bao lâu đó, người ta sẽ quy định trên cái xét nghiệm đó. Đó, nếu mà bạn có thì nó hiển thị trên đây. Đây. Đó, của mình hết hạn, do đó nó hiển thị tối đen luôn bạn ha. Đó nè, có 15 tháng 9, do cái đợt này là do bà xã mình có dấu hiệu nó giống bị sốt thôi, bị sốt, mình cũng lo lắng, do đó thì mình đi dẫn bà xã lên bệnh viện xét nghiệm, thì cái đó là cuối cùng là phát hiện ra đó là bị sốt xuất huyết các bạn, nó bị sốt xuất huyết đó. Tuy nhiên thì mình cũng bất ngờ là cái thông tin nó cập nhật lên hệ thống, mình đăng nhập số điện thoại vô cái là thấy cập nhật lên hệ thống liền. Đó là vậy, rất là hay các bạn ha. Thì đó, thì khi mà bạn hệ thống hoàn thiện thì khi bạn xét nghiệm thì hiển thị một bên phải mình hiển thị lên là bạn đã xét nghiệm kết quả âm tính, ví dụ vậy đó, hiển thị luôn. Và cái kết quả xét nghiệm này nó còn hiệu lực đó. Thì sau khi bạn đi qua một cái địa phương nào đó đó, thì sau khi bạn khai báo y tế, sau khi bạn khai báo đầy đủ cái khai báo y tế và khai báo di chuyển nội địa xong, và những cái thông tin được cập nhật, thì khi đi đến thì cái mã, bây giờ tiếp theo đó là cái mã, không, cái mã code thông tin trên bản đồ mà tác dụng gì, thì khi đi đến người ta sẽ dùng một cái máy đây, bạn thấy có một cái mục đây, máy quét đây, người ta sẽ dùng một máy quét, người ta quét cái mã code của mình, ví dụ nha, tại vì mình hãy lấy máy khác mình quét cho bạn coi nó tác dụng gì. Đây, mình hãy quét thử đây đó. Khi quét lên thì sẽ hiển thị ngay lập tức cái thông tin bạn. Thứ nhất là bạn đã khai báo y tế rồi nè, đó, chờ thấy không, một khai báo y tế đã tăng lên nè, đó, đã khai báo y tế nè, đó, hiện tại là kết quả bình thường. Rồi, tới đây mình sẽ chia sẻ thêm về cái việc mà khai báo y tế mà có kết quả này bình thường ha. Thì có nghĩa là bạn được qua cái chốt đó. Tuy nhiên thì trước đó bạn đã có di chuyển ở nhiều nơi, hoặc là trong người có dấu hiệu ho sốt gì đó, tuy nhiên là bạn không khai báo. Mục đích thì bạn đã không khai báo điều đó để bạn đạt cái khai báo y tế là bình thường để bạn được qua chốt. Tuy nhiên thì trong quá trình bạn di chuyển vào đó thì bạn sẽ có thể là bạn đã bị nhiễm bệnh và bạn sẽ lây lan cho rất nhiều người khác. Tuy nhiên thì sau khi mà cái việc bạn lây lan đó thì những cơ quan y tế, cơ quan chức năng, người ta sẽ kiểm tra lại cái thông tin của bạn, và nếu người ta xác minh được cái việc mà bạn khai báo gian dối thì bạn sẽ bị phạt nha bạn nha. Người ta sẽ căn cứ vào luật để ta xử phạt bạn về hành vi việc khai báo y tế không đúng sự thật các bạn ha. Bạn có đọc trong cái mục mà khai báo y tế, bạn mở lên, nó có mục là khai không đúng sự thật, không đúng thông tin sự thật, thì bạn sẽ là được xem là vi phạm pháp luật ha bạn ha. Rồi bạn chú ý phần này nha bạn nha. Đó, người ta sẽ cho bạn qua chốt. Hai tiếp theo đó là người ta sẽ kiểm tra được bạn đã tiêm được mấy mũi rồi. Đó, cái vaccine là có thể tiêm được 1-2 mũi đó, vân vân. Đó. Cái thứ ba là người ta sẽ kiểm tra được bạn bạn có đủ điều kiện, bạn đã xét nghiệm chưa. Đó, bạn ví dụ nếu mà có thì nó có thông tin xét nghiệm ở đây luôn. Đó, thì 3 thông tin này nó sẽ được người ta quét code, nó sẽ nhìn thấy ngay lập tức, là kiểm tra được ngay lập tức là bạn đã là hoàn thành đầy đủ cái điều kiện để bạn đi qua một cái địa phương hay một tỉnh khác vậy đó. Hoặc là bạn đi đến một cái cơ quan nào đó, người ta yêu cầu, người ta kiểm tra cái thông tin khai báo của bạn nó là đầy đủ chưa, thì cái việc đó bạn có có một cái code trên đây là người ta quét một cái là người ta có thể là biết được cái thông tin đầy đủ của bạn ha. Đó là vậy. Thì cái ý nghĩa của này vậy. Rồi tiếp theo đó là về cái mục là phản ảnh ha. Phản ảnh rồi đó, thì cái mục phản ảnh mình click vào thì nó sẽ có cái hình như vậy. Bằng chưa phản ảnh thì nó sẽ hiển thị màn hình phản ảnh như vậy đó. Thì vào phản ảnh thì mình cứ đi ngắn gọn thúc tích thôi ha. Ví dụ như tôi đã tiêm đó, đã tiêm một mũi vaccine ha. Ví dụ tiêm mũi 1, tiêm mũi 1 vaccine đi. Tôi đã tiêm mũi 1 vaccine nhưng hệ thống
thống BC Covid, BC Covid, Covid, Covid chưa cập nhật, cập nhật. Rồi đó, đơn giản ngắn gọn thôi không. Đó thì mình chỉ nhắn tin ngắn gọn xúc tích thôi, đơn giản thôi. Không cần mà văn hoa cầu kỳ, ví dụ hai kính thưa anh, tôi tên gì đó, họ tên, địa chỉ ở đâu, rồi tôi đã tiêm một mũi vaccine, nhưng trong sổ y tế đã có, nhưng tôi chưa thấy hệ thống trên Covid cập nhật cho tôi hiển thị một mũi tiêm. Nay tôi kính xin cơ quan y tế hỗ trợ xem xét cập nhật thông tin cho tôi. Nó dài dòng các bạn không nên ghi gì nha, tại vì mình nghĩ là cái hệ thống này người ta tiếp nhận cả triệu thông tin lận, do đó thì mình nghĩ là mình sẽ ghi những thông tin rất ngắn gọn và xúc tích và chi tiết thôi. Đó, mình nghĩ thì hẳn là không cần, hẳn người ta cũng không cần là mình phải cảm ơn hay là cảm ơn chú bác, xin cảm ơn, trân trọng kính chào quý vị đâu, không cần đâu. Đó, người ta chỉ cần là chúng ta theo mình nghĩ là chúng ta ghi ngắn gọn xúc tích, đúng ý vị trí thôi, đơn giản vậy thôi, thì ta hiểu được cái vị trí, người ta sẽ xử lý vấn đề nó nhanh hơn các bạn ha. Còn mà ghi dài quá, người ta khi người ta đọc cái thông tin người ta rất là khó khăn các bạn. Cái lại vấn đề về cái thông tin người ta tiếp nhận rất nhiều các bạn ha. Cái việc người ta làm chậm cái tốc độ xử lý của người ta hơn và chậm xử lý cho bạn hơn. Rồi tiếp theo về tỉnh thành, về phản ánh tỉnh thành thì mình đang ở đâu? Hiện tại mình ở Hồ Chí Minh. Cái này là cái địa điểm, cái nơi mà mình ở team ha. Ví dụ như bạn team ở đâu là bạn liên hệ đó nha, chứ không phải liên hệ ngay cái địa chỉ của nhà mình nha. Đó, ví dụ như nhiều lúc mình ở nhà trọ mà mình điền địa chỉ nhà thì người ta gửi thông tin xuống dưới, người ta cũng đã làm có thông tin của bạn, đúng không ạ? Chỉ có những cái nơi mà bạn đăng ký team, rồi nhớ kỹ đây là địa chỉ những nơi mà bạn đăng ký team. Đó, ví dụ như tôi ở khu vực này, tôi đang team ở khu vực này. Đó, thì bạn sẽ điền ngay địa chỉ đây, địa chỉ bạn team khu vực này không? Nhớ bạn team khu vực này không? Rồi đó, sau đó bạn gửi phản ảnh, bấm kích gửi phản ảnh xong. Đó, thì sau khi bạn gửi phản ảnh xong thì tất nhiên nó sẽ hiển thị cái hình ảnh như vậy. Đây, tôi đã tiêm một mũi vaccine nhưng trên ứng dụng không cập nhật số mũi vaccine tôi đã tiêm, đơn giản thôi, rồi ngắn gọn xong. Thì sau thông tin này sẽ gửi về hệ thống, người ta cập nhật và từ từ người ta điều chỉnh cho mình. Tại vì thực sự thì cũng chia sẻ cái hệ thống hiện nay rất là số lượng rất là đông, một lượng truy cập tương tự khá lớn. Lại cái ứng dụng nó tương đối mới hình thành, do đó thì nó cần phải có thời gian điều chỉnh các bạn cho nó hợp lý ha bạn ha. Thì tuy nhiên qua đó thì bạn có thể là sử dụng những ứng dụng tạm thời cũng được, thấy không? Đó, tuy nhiên thì sau này chúng ta sẽ sử dụng hết tất cả các ứng dụng này, do đó các bạn thời gian này chúng ta sẽ nắm những cái thông tin như vậy là ok rồi. Giờ nắm trước cái thông tin là ok, là trước sau chúng ta sẽ sử dụng một ứng dụng thống nhất thôi. Rồi tiếp theo là cái mục khoanh tròn đây ha. Rồi mục đây là có những gì? Đây mục này những cài đặt thôi, bằng cài đặt có mục gì đó. Rồi cái này là chỉ chung là chỉ là cái mục mà để nhập mã xác thực do cơ quan y tế tới cấp quyền để thực hiện gửi lịch sử tiếp xúc ha, dữ liệu đó vân vân. Cái này thì khi nào mình chắc cũng chưa đâu, khi nào mà có vấn đề gì đó đụng tới vấn đề đó thì người ta hướng dẫn thôi. Còn này chỉ có việc ấy thôi, nói chung nó cũng không có gì trong đây. Rồi cái nhiều chức năng chưa phát triển. Rồi bên mục này nói chung cũng không có, hiện tại cũng chưa có gì ha. Rồi đó nè, cái nơi này nói chung là chỉ là bạn nhìn thêm là đó, đến nhà riêng là nó sẽ báo tự động khi mà nhập nhật 3G lên ha. Đó, rồi ok bạn. Đó, còn đây là một thông báo thôi. Ví dụ như bạn cập nhật hay là đi thay đổi thông tin gì lên đây, nó sẽ thông báo cho mình ha. Đó, bạn đã cập nhật thành công số điện thoại gì đó. Rồi hai các bạn ha, đến đây thì mình xin tóm tắt và chia sẻ đến các bạn cái quy trình hoạt động của ứng dụng này theo cá nhân của mình ha. Rồi trước tiên á, mình sẽ chia làm hai phần nè, một cái phần bên phần là người dân và một bên là hệ thống. Thì sau khi tất cả người dân sẽ tải ứng dụng về, thứ nhất là cung cấp các thông tin cá nhân và địa điểm ở mục quản lý QR ha bạn ha. Rồi tiếp theo là là cung cấp khai báo y tế và khai báo cái di chuyển ở mục khai báo y tế này là hai không. Rồi cái mục thứ ba đó là cái mục mã kiểm tra lưu thông. Thì mã này nó có tác dụng là kiểm tra xem người dân đã khai báo y tế hay chưa, không? Kiểm tra được xem là người dân đã tiêm vaccine hay chưa.
và có thể là kiểm tra là việc mà người dân tùy một số khu vực nha. Cái điều kiện xét nghiệm này thì nó tùy một số khu vực là cái thông tin người dân đó, cái người đó đã xét nghiệm Covid hay chưa. Ví dụ một số khu vực người ta yêu cầu là khi bạn qua khu vực tôi là bạn phải có giấy xét nghiệm, hay bạn đến một cái cơ quan địa phương nào đó bạn phải có giấy xét nghiệm là âm tính, ví dụ vậy, thì nó sẽ hiển thị cái thông tin xét nghiệm lên. Đó thì cái mã QR code này thì nó có tác dụng như vậy. Qua đó thì nó cũng có thể biết được cái thông tin họ tên, địa chỉ và chứng minh nhân dân, căn cước rồi đó, vân vân. Khi mình quét cái mã này các bạn, mình có thể xem và kiểm tra được những thông tin như vậy đó. Rồi về mặt cái đó là về người dân, chúng ta sẽ khai báo những thông tin đó lên hệ thống không. Rồi về cái hệ thống này nó hoạt động như thế nào thì trước tiên là cái hệ thống nó sẽ tổng hợp tất cả các thông tin về Covid. Ví dụ cái thông tin mà chúng ta gửi cập nhật lên hệ thống, ví dụ thông tin về cá nhân, địa điểm, nó tổng hợp về cái thông tin khai báo y tế, khai báo di chuyển của người dân cung cấp lên hệ thống đó, tổng hợp lại. Tuy nhiên thì nếu mà chúng ta xây dựng một hệ thống, tuy nhiên chúng ta không có kiểm soát, thì cái việc mà cập nhật cái thông tin địa điểm, thông tin cá nhân hay là khai báo y tế hay khai báo di chuyển lên hệ thống, nó sẽ rời rạc và không có mạch lạc, nó không có đúng đắn, hay là do như vậy. Do đó thì để kiểm soát tốt thì các bạn để ý khi mà bạn đi qua những cái chốt, những cái điểm, thì người ta đều có những cái chốt chặn, và chúng ta đều có cái quét mã code. Thì mục đích của quét mã code để làm gì? Đó là mục đích là có thể là người ta sẽ kiểm tra coi bạn khai báo y tế chưa đó, kiểm tra bạn đã tiêm vaccine chưa đó. Mục đích là kiểm tra tiêm vaccine chưa là để nhằm hạn chế cái việc mà chúng ta có thể mắc bệnh đó. Nói chung là không phải hạn chế bệnh mà hạn chế cái tỷ lệ tử vong, ví dụ như vậy. Rồi qua đây mình cũng chia sẻ thêm về cái việc mà chúng ta đã tiêm vaccine. Thì mình theo mình được biết á, thì được hiểu á, thì không phải là bạn tiêm vaccine được 1 mũi 2 mũi là bạn không lây lan cho người khác nha bạn nha. Nếu mà bạn tiêm 1 mũi nhưng mà bạn lại tiếp xúc với người bị bệnh Covid thì bạn vẫn có thể là bị mắc bệnh Covid, và bạn vẫn có thể là lây lan cho người khác nha bạn ha. Tiêm vaccine là có ý nghĩa là, theo mình biết là có ý nghĩa là bạn chỉ giảm cái mức độ tác hại, cái mức độ nguy hiểm của con virus đó lên cơ thể mình thôi, không, mình giảm mức độ tác hại thôi. Do đó thì các bạn thấy các loại thuốc vaccine nó tiêm nó có tỷ lệ bao nhiêu phần trăm đó. Ví dụ như có hiệu quả, ví dụ như 70%, 80%, 90 mấy phần trăm đó là có nghĩa là nó giảm mức độ tác hại của cái virus lên cơ thể mình thôi, lên con người mình thôi, chứ về nó không thể là ngăn ngừa được cái sự lây lan của virus đó thông qua cơ thể mình nha các bạn nha. Mình vẫn có thể lây lan các bạn ha. Do đó các bạn chú ý về cái thông tin này. Thì đó là cái thông tin mà mình được hiểu được, mình biết được hả bạn ha. Đó, vaccine chưa, hoặc là việc kiểm tra xem bạn đã xét nghiệm Covid chưa. Thì đối với trường hợp mà kiểm tra xét nghiệm Covid thì nói chung một số tùy khu vực thôi. Tùy người ta có thể là khi bạn đến một cơ quan địa phương nào đó, một địa phương nào đó, nếu mà người ta có yêu cầu bạn phải có giấy xét nghiệm âm tính thì người ta mới cho bạn vào. Thì lúc đó chúng ta sẽ người ta sẽ kiểm tra bạn coi đã có giấy xét nghiệm Covid chưa đó, như vậy. Thì hoặc là bạn đi qua những cái chốt lưu thông thì đều người ta có những cái kiểm soát khai báo bằng mã QR code này để người ta kiểm tra các bạn có thực hiện việc cung cấp đủ cái thông tin, đúng cái thông tin khai báo y tế, khai báo di chuyển lên hệ thống hay chưa đó. Thì cái điều này sẽ giúp cho cái hệ thống hoạt động đúng và chính xác các bạn ha. Đó, còn nếu không có việc kiểm tra kiểm soát này á, thì hoặc là người dân người ta không hiểu hoặc làm không đúng về những cái khai báo di chuyển, hoặc là không khai báo ở đó, thì cái việc kiểm soát hay thực hiện cái hệ thống này nó sẽ không được chính xác lắm. Rồi qua đó nếu mà cái việc mà tổng hợp thông tin, rồi cái việc khai báo của người dân nó hoàn toàn tốt, không, khai báo y tế hoặc khai báo di chuyển cho tốt, thì qua đó cái hệ thống này nó sẽ cảnh báo được, ngăn chặn được cái sự lây lan bằng cách nào. Thì mình nói ví dụ các bạn nay khu vực đó người ta khai báo lên những thông tin cái khu vực này có nhiều người bị sốt, bị ho, hay là bị nhiễm Covid đi đó, thì đây là những cái vùng đỏ. Thì vô tình ví dụ cái vùng B là cái vùng đỏ đi, bạn là một người vùng A,
khai báo y tế bạn vẫn bình thường, không bị vấn đề gì hết. Tuy nhiên từ vùng A bạn đi vào vùng B, rồi bạn quay ngược về vùng A của mình đó, thì nếu cái hệ thống không cảnh báo thì người vùng A này đi vào vùng B mà không biết, vô tình người vùng A này, cái người ở vùng A này bị mắc bệnh, nhiễm bệnh, thì người vùng A này có thể là lây lan cho tất cả những người khác trong cái vùng A này, đúng không ạ? Đó, thì tuy nhiên nếu mà khi bạn khai báo y tế thì trên cái hệ thống người ta sẽ nhìn thấy được là những cái người mà họ đang di chuyển từ vùng A sang vùng B, sang cái vùng nguy hiểm rồi, thì người ta sẽ cảnh báo được là cái người vùng A này đang có là cái vùng người đang có nguy cơ. Do đó họ sẽ ngay lập tức có thể là đến khu vực vùng A, những người di chuyển vùng A này người ta sẽ cảnh báo là bạn có thể là bạn sau khi bạn đã đến một cái vị trí vùng B là cái vùng nhiễm bệnh đó, các bạn không nên, là bạn nên theo dõi sức khỏe của mình. Tại vùng B là bạn đã tiếp xúc với những vùng đang có rất nhiều người bệnh, bạn nên ở nhà, bạn nên theo dõi, có bộ phận y tế người ta theo dõi hoặc kiểm tra sức khỏe coi bạn có bị nhiễm virus hay không, bị nhiễm Covid hay không, đúng không ạ? Đó. Còn nếu trường hợp mà nếu chúng ta không có kiểm soát, không có ngăn chặn như vậy ngay từ buổi đầu, mà chúng ta không biết nắm được cái thông tin di chuyển của những người dân, vô tình những người dân đi vào vùng B này để đi ngược từ vùng A đi vào vùng B này về rồi để đi ngược vùng A, vô tình họ bị nhiễm bệnh họ cũng không biết luôn, và dẫn đến họ lại tiếp xúc những cái người trong vùng A, dẫn đến họ lây lan ra cái khu vực vùng A. Do đó thì dẫn đến là nó dẫn đến nó lây lan rất là nhanh. Cái mà bạn bây giờ đã biết cái tình hình Covid này nó lây lan rất là khủng khiếp đó. Do đó thì có cái hệ thống này nó sẽ giảm thiểu cái nguy cơ lây lan cực kỳ tốt các bạn, cực kỳ hiệu quả. Mình thấy nếu mà cái hệ thống hoạt động đúng theo cái quy trình mà mình hiểu như vậy thì nó sẽ mang tính chất cực kỳ ý nghĩa và cực kỳ hiệu quả luôn, cực kỳ tốt luôn, và nó mang cái ý nghĩa là nó có thể ngăn chặn được rất tốt cái vấn đề về tình hình dịch lây lan các bạn ha. Đó là vậy đó. Thì cái ý kiến của mình chia sẻ như vậy. Còn nếu các bạn nào có ý kiến nào nó hay hơn, nó cảm thấy cái ý kiến mình nó cảm thấy cái ý kiến mình nó chưa có đúng, thì bạn cứ có thể là góp ý ở bên dưới, để lại comment bên dưới, thì chúng ta sẽ cùng nhau trao đổi để cho tất cả những người dân chúng ta hiểu được cái ý nghĩa của cái việc xây dựng cái hệ thống BC Covid này trên toàn quốc là như thế nào, để chúng ta người dân hiểu rõ, để người ta cùng chung tay để đẩy lùi dịch Covid, để hồi phục lại kinh tế, để trả lại những cái ngày trong xanh tươi đẹp như lúc trước các bạn ha. Rồi cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi, đã lắng nghe theo dõi ha. Đó, ok bạn ha. Rồi nói chung video thì mình cũng chia sẻ hết tất cả các mục ở trên đây ha. Rồi rất mong cái video sẽ giúp ích cho các bạn. Nếu mà các bạn cảm thấy cái video có ích thì các bạn có thể là click like, click đăng ký, hoặc các bạn sẽ chia sẻ cho tất cả mọi người có thể là tìm hiểu và nắm cái thông tin để có thể thuận tiện hơn cho việc lưu thông, và cùng chung tay chúng ta cùng đẩy lùi cái dịch Covid ha các bạn ha. Rồi cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi. Rồi thì đây là những cái thông tin mà mình đã tìm hiểu về ứng dụng ha, và mình chia sẻ đến các bạn. Còn các bạn nào có những cái hiểu biết thêm về những ứng dụng, những cái gì đó hay hơn thì bạn có thể là hay là bạn cảm thấy những cái gì mình chia sẻ nó chưa có đúng hay gì đó, thì bạn cứ tự nhiên comment để chúng ta cùng trao đổi thông tin với nhau ha. Rồi cảm ơn tất cả các bạn đã lắng nghe và theo dõi. Chào tất cả các bạn ha.